Xin chào các bạn, tiếp tục với series Việt Nam Innovator Podcast. Hôm nay chúng ta sẽ trò chuyện với các anh Vũ Lê, Tổng Giám đốc của Red Doors Việt Nam. Xin cảm ơn Cường, rất là vinh hạnh có mặt ở tại cái Việt Nam Innovator Podcast này. Thì đối với Red Door và đối với Vietcetera thì không có gì xa lạ cả. Nhưng mà hôm nay thì Vũ nghĩ rằng là nó sẽ là một cái cơ hội rất tốt để có thể share lại với tất cả mọi người ở đây là Red Door làm gì trong vòng một năm vừa qua. À, đúng là Red Doors đối với cả một số người thì là nói đến là mọi người hiểu hết. Nhưng mà chắc rằng là cái đa số người ta cũng chưa biết Red Doors là gì. Thế Vũ có thể chia sẻ xem là Red Doors nó là cái gì? Thì để nghĩ Red Door một cách rất là đơn giản thì một cái định nghĩa gọi là rõ ràng nhất thì sẽ là một chuỗi khách sạn 1-3 sao. Để gọi là cái sự nhầm lẫn thì sẽ dễ bị nhầm lẫn nhất với những cái booking platform mà rất nổi tiếng ở Việt Nam, hoặc là một chuỗi khách sạn nhỏ hơn. Thì cái khác biệt giữa Red Door và những cái booking platform đấy, thực sự Red Door hợp tác chiến lược với những booking platform đấy. Mình là cái đối tác cùng với những booking platform đấy đưa đến lợi nhuận và doanh thu cho chủ cơ sở. Thì mình không sở hữu những cơ sở đấy. Mình là người tiếp tay vận hành và đảm bảo doanh thu của chủ cơ sở được tối ưu nhất bằng cách vận dụng công nghệ và vận dụng cái kinh nghiệm trong việc vận hành khách sạn. Thì nói chung ra nếu mình nhìn một người tiêu dùng thì họ nhìn những khách sạn đấy thì họ sẽ biết đó là khách sạn thuộc thương hiệu Red Door, và họ booking cũng qua cái ứng dụng Red Door, và họ tận dụng tất cả những cái lợi ích mà Red Door đem lại, và họ cũng thanh toán trực tiếp đến Red Door. Thì đấy là để hiểu cách rõ ràng nhất thì là một chuỗi khách sạn 1-3 sao lớn nhất khu vực Đông Nam Á. Nói về cái câu chuyện có thể là cái Red Doors là một công ty, một cái nền tảng và nó là có quy mô khu vực. Thì có thể nói về cái lịch sử cái Red Doors khi mà bước vào thị trường Việt Nam nó như thế nào, và cũng là một cái thời gian sau Covid, và đúng là cái thời gian đó là đâu đó tầm giữa đó thì là Vũ tham gia. Thì có thể là chia sẻ cái cảm giác, cái cảm xúc hồi đó là lúc mà tham gia vào một cái lĩnh vực mà cái thị trường nó đang đi xuống như vậy. Yeah. Thì những cái khó khăn nào gặp, nghĩa là Vũ gặp những khó khăn gì, và có thể chia sẻ cái cảm xúc của hồi đấy như nào? Cái khó khăn mà Vũ nghĩ hiển nhiên nhất sẽ là về cái nhu cầu tiêu dùng và sức mua của thị trường, thì lúc đó đảm bảo là không thể nào mạnh bằng trước 2019 cả. Mọi người vẫn còn rất ngần ngại trong việc du lịch lại. Mọi người vẫn còn rất là ngần ngại về cái việc sử dụng dịch vụ lưu trú dài hạn hoặc là ngắn hạn, và họ vẫn sợ một cái đại dịch quay trở lại. Thì Vũ vào với Red Door là hồi tháng 10 năm 2021. Tháng 3 2022 thì mình mở cửa lại hoàn toàn bộ hết. Thì tháng 10 thật sự dịch nó cũng đã trở nên một cái đã được gần như là ổn định hoàn toàn. Thì ngoài cái khó khăn về mặt doanh thu á, thì cái khó khăn tiếp theo là làm sao để mình có thể đưa ra được một giải pháp nào đó một cách toàn diện hơn, để đảm bảo là mình thúc đẩy cái người tiêu dùng họ đi trở lại, và nếu họ đi trở lại thì họ sẽ ở Red Door. Thì lúc đấy Red Door ở bên khu vực và Việt Nam cùng làm một cái gọi là Hygiene Pass. Thế là mình đảm bảo những cái khách sạn mà có cái Hygiene Pass này là họ đã được khử khuẩn, đã được có những cái hành động để đảm bảo là nó rất là an toàn về vệ sinh, để chúng ta có thể lưu trú được trong việc ngắn hạn và dài hạn. Thực ra cái mà khó khăn nó cũng là cái cơ hội. Tại vì trong thời điểm đó, tất cả khách sạn thì nếu mà họ không nhanh chóng trong cái việc là đốc thúc được người tiêu dùng quay trở lại vì những cái yếu tố sạch sẽ đó, hoặc là làm sao để có thể triển khai trong diện rộng một cái chương trình marketing hoặc là promotion một cách rất là thiết thực, không phải chỉ giảm giá không, mà là hãy trải nghiệm khách sạn Red Door đi và bạn sẽ ở nhiều và được ở miễn phí 1-2 đêm. Thì nó không phải là giảm giá mà là thúc đẩy người ta sử dụng nhiều hơn. Mà nếu mà bạn chỉ sở hữu 1-2 khách sạn thì rất khó làm chuyện đó. Nhưng mà nếu mình có trong tay mình hơn 100 khách sạn thì rất dễ để mình đưa ra cái thông điệp đó một cách diện rộng hơn. Nói về cái thị trường Việt Nam thì hiện tại cái vị thế, cái vị trí của Việt Nam nó đang nằm ở đâu, và so với cả cái tiềm năng có thể của các nước xung quanh láng giềng như kiểu Indo, Malaysia, Philippines, thì Việt Nam đang ở chỗ nào? Đứng về số lượng nguồn cung đi, thì cả khu vực Đông Nam Á của mình thì có gần là 700.000 những cái cơ sở vừa và nhỏ. So với lại ở Việt Nam á, thì tổng số lượng này là khoảng cỡ 70.000 cơ sở vừa và nhỏ. Để cho thấy cái độ lớn nó như thế nào thì những cái cơ sở mà gọi là lớn, có thể định hình là khách sạn 4-5 sao trở lên á, thì chỉ khoảng là 590 cái. Đồng nghĩa là cái phần trăm chiếm đa số hơn 90% vẫn là những cơ sở vừa và nhỏ. Ở Việt Nam, Red Door đang hợp tác chiến lược với hơn 100 cơ sở, thì đồng nghĩa là mình còn một cái khoảng dung size rất là lớn
để mình tiếp tục phát triển cái thương hiệu của mình. Ở bên Indonesia và Philippines là hai những thị trường lớn nhất của Red Door, thì mình có tổng cộng hơn 3.600 cơ sở. Thì rõ ràng nó cho mình một cái hoài bão rất lớn để mình đặt Việt Nam cũng ở ngang bằng ít nhất là những cái nước trong khu vực đấy. Nếu mà nói sâu hơn về một cách là những cái stakeholder của mình trong cái quá trình hợp tác với Red Doors thì là những ai? Và Red Doors lại có thể có những cái độ impact hoặc là những cái độ ảnh hưởng đến những cái thành phần như nào trong cái chuỗi, gọi là trong cái mảng khách sạn đó? Trong cái value chain của Red Door thì mình định nghĩa ra rất rõ có 3 đối tượng khách hàng, và nó là một cái tiêu chí kinh doanh bất di bất diệt. Cái đầu tiên là những cái người chủ cơ sở, mình gọi là cái bảng supply của bên Red Door, những người chủ khách sạn đấy. Mảng thứ hai là mảng khách hàng tiêu dùng, thì có khách hàng cá nhân và khách hàng doanh nghiệp. Mảng thứ ba là những cái đối tác chiến lược Red Door. Thì tập trung lớn nhất Red Door đến bây giờ là về chủ cơ sở trước. Tại vì Red Door tự tin rằng là khi chủ cơ sở đồng hành, tự tin với thương hiệu của mình và gắn bó để cùng đưa một cái dịch vụ tốt nhất, thì tất cả mọi thứ khác sẽ đến. Cái thứ hai là về khách hàng. Thì hướng đến khách hàng thì Red Door có một vài những tiêu chí rất là rõ ràng. Tất cả những khách hàng đến tất cả khách sạn Red Door đều sẽ expect một cái same look and feel. Cái ra trải giường sẽ giống nhau, cái bảng hiệu sẽ là một cái quen thuộc nhất, cái ứng dụng họ đặt đều là cùng một ứng dụng giống nhau. Và họ sẽ có được cái dịch vụ về mặt tiêu chuẩn như là giường sẽ phải gọn gàng, không có mùi, phòng tắm phải sạch sẽ, có nước nóng. Đó là một cái rất là tiêu chuẩn mà thực sự về phía chúng ta, nếu chúng ta đi du lịch nhiều á, thì mình nghĩ đó là một cái bắt buộc phải có. Nhưng mà nó chưa chắc hiện diện tất cả khách sạn 1 đến 2 sao đâu. Nó sẽ có rất nhiều những cái tiêu chuẩn khác nhau. Thì Red Door mình làm việc rất là cặn kẽ với khách sạn để mình đảm bảo là cái tiêu chuẩn đó được thống nhất với tất cả những người tiêu dùng. Cái mảng thứ ba là mảng những đối tác chiến lược. Ví dụ như bây giờ một khách sạn đứng ra riêng lẻ thì họ muốn cung cấp dịch vụ ăn sáng cho khách hàng thì sẽ rất khó, tại vì họ không có cái gọi là cái economic upscale. Hoặc là họ muốn cung cấp dịch vụ đưa đón sân bay cũng sẽ làm rất là nhỏ lẻ và rất là phân mảnh. Nhưng mà nếu Red Door có được 100 khách sạn trở lên và mình có hàng ngàn khách hàng thì rõ ràng mình có thể cung cấp một cái dịch vụ với cái chi phí rất là hợp lý và với cái độ sẵn sàng luôn luôn có sẵn. Chỉ cần order ăn sáng và buổi tối ngày mai sẽ có ngay. Hoặc là chỉ cần một cái transportation từ sân bay là sẽ dễ dàng để sắp xếp. Thay vì là mình phải để đi với những cái đối tác mà rất là nhỏ lẻ thì sẽ không đảm bảo được sự an toàn, không đảm bảo được chi phí tốt nhất. Đấy. Khá là hiểu cái phần chủ khách sạn rồi, khá là hiểu phần ecosystem hoặc là cái đối tác chiến lược rồi. Cái phần ở giữa khi mà nói về khách hàng ấy thì look and feel là giống nhau này, thì và những cái tiêu chuẩn yêu cầu của Red Doors đưa ra. Như vậy thì nếu mà là 100 cơ sở thì mình vẫn có thể kiểm soát được. Nhưng mà nếu mà lên đến khoảng 1.000 cơ sở thì làm sao mình kiểm soát được cái chất lượng đó? Nói về Philippines trước đi. Philippines thì mình đã có hơn 500 cơ sở và Indonesia là hơn 3.000 cơ sở. Philippines thì cái việc các bạn quản lý cái chất lượng thì đang cực kỳ làm rất tốt. Nhưng mà thực sự để mình coi thử nó có gọi là bất khả thi để làm không á, thì hãy nhìn về cái bức tranh của Indonesia trước. Indonesia của mình là có 3.000 cơ sở. Vũ khá là tự tin để nói rằng hầu hết tất cả những cái look and feel là rất là tiêu chuẩn, rất là consistent với nhau. Thì một trong những cái mà ngay cả Việt Nam của mình cũng đang bắt đầu học hỏi là thay vì có một số lượng nhân viên rất lớn, ngày nào cũng xuống kiểm tra, ngày nào cũng gọi là spot check, ngày nào cũng gọi điện thoại xuống hết á, thì có thể là lúc mình đi ra rất sát thì họ sẽ làm rất đúng và tiêu chuẩn rất là tốt. Nhưng mà không làm như vậy hoài được. Thì cái mấu chốt để đảm bảo là chủ khách sạn họ quan tâm đến chất lượng nhiều hơn, thực sự là để đảm bảo cái doanh thu của họ qua cái việc là đưa được nhiều khách hàng đến nhất cho họ. Thì khi khách hàng tiếp tục đến với cái thương hiệu Red Door và đến vì Red Door đó, thì chủ cơ sở họ sẽ tự động, họ sẽ hiểu rằng là họ sẽ phải đảm bảo cơ sở họ ở cái chất lượng tốt nhất và chất lượng tương đồng với những gì Red Door mong muốn, thì họ mới có cơ hội để họ giữ lại khách đây. Tất nhiên là đấy là khi mà chúng ta đã có những chủ khách sạn, họ đã có một cái độ maturity nó cao rồi và có độ tự giác nó cao. Tuy nhiên chắc chắn là nó sẽ xảy ra những trường hợp mà mình có thể bị lơ là một tí và sẽ có xảy ra những vấn đề đó. Thì Red Doors đã có những cái biện pháp là có thể là sẽ bỏ họ khỏi cái list của mình hay không, hay là cái chuyện gì sẽ xảy ra nếu mà họ không đi theo cái tiêu chuẩn của mình? Mỗi nước ấy, thì Red Door được mình được phép vận hành và mình bắt buộc phải vận hành theo một cái phương cách rất là hyper local.
thì nó rất khó để nói những gì nó đã work ở Indonesia sẽ work ở Việt Nam. Yeah. Đối với bản thân Vũ ở Việt Nam mình á, thì chủ cơ sở, những người chủ khách sạn của mình là một trong những có thể gọi rằng là sẽ cần rất nhiều thời gian để chúng ta làm việc hợp tác với họ, để họ thực sự họ hiểu Red Door, và sau khi họ hiểu thì cái mối quan hệ của họ với Red Door thực sự rất là lâu dài. Mình có những chủ cơ sở tốn đến 2-3 tháng để họ thực sự ký vào hợp đồng, nhưng mà sau đấy là một trong những cái mối quan hệ gọi là tốt đẹp nhất. Họ cực kỳ hợp tác với Red Door, những gì họ mong muốn Red Door làm để Red Door phát triển nhiều hơn, để họ phát triển nhiều hơn, chứ không phải là ngược lại. Thì đó là một cái rất là đáng ngạc nhiên. Cuối cùng cái mấu chốt là làm sao để chủ cơ sở họ có được nhiều doanh thu nhất từ Red Door. Cũng đúng là sẽ có những chủ cơ sở họ chưa gọi là chưa đạt đến được cái mức đấy, và họ lâu lâu cũng sẽ hơi lơ là. Thì á, trong những trường hợp đó xảy ra thì Red Door, cái duy nhất mình làm được là mình trở nên rất là minh bạch và rất là thẳng thắn với họ. Cái tiêu chuẩn mình muốn là gì, và mình đưa cho họ rất rõ về số liệu. Có những cái feedback của khách hàng trên những cái online, và một cái feedback tệ dẫn đến cái việc hậu quả rất là lớn, rất khó để mình lấy lại khách hàng. Tại vì thị trường Việt Nam cũng như thị trường khác về việc mua bán á, thì nó gọi là mobile first mà. Ai cũng sẽ lên online check trước hết á. Nếu mà cái điểm số mình không cao á, thì cái khả năng để mình bán cho khách hàng rất là thấp, mặc dù cơ sở mình rất tốt. Cho nên nó là một cái ngành dịch vụ mà 24/7 mình phải luôn luôn có một cái tiêu chuẩn gọi là tối thiểu, để mình đảm bảo là mình không bao giờ vướng vào những cái trường hợp mà đáng phải bị xử lý như thế. Và trong trường hợp đáng tiếc nếu bất khả kháng nó xảy ra đó, thì Red Door cũng là được một cái giá trị rất là rõ ràng, là mình sẽ cùng với lại chủ cơ sở để gọi là điều tra, nghiên cứu coi thử thực hư như thế nào. Thay vì là chủ cơ sở chỉ có một mình họ, hàng ngày họ phải bận tâm để làm cái công tác vận hành 24/7, thì họ sẽ không thể nào take care khách hàng tốt được. Thì mình sẽ đại diện họ làm chuyện đó với khách hàng. Ok. Ngay lúc đầu thì mình cũng nói là Red Door thật ra là cũng đã là sinh ra hoặc là khởi nghiệp là digital first, và đây là công ty công nghệ hoặc là cái nền tảng. Trong cái nền tảng đó thì tất nhiên là chắc rằng là cái giá trị nhất nó vẫn sẽ là dữ liệu. Thế thì Vũ có thể chia sẻ thêm về cái cách sử dụng dữ liệu của mình như thế nào, hoặc là cái dữ liệu nó bổ trợ cho những công tác gì, và những cái hiệu quả của cái dữ liệu đấy là gì? Việc sử dụng dữ liệu lớn của Red Door, Big Data của Red Door thì nó phục vụ cho một vài mục đích rõ ràng như sau. Cái đầu tiên sẽ là chủ cơ sở 1-3 sao á, thì historically và ngay đến bây giờ cũng vậy, họ chưa bao giờ tối ưu hóa doanh thu được họ được cả. Tại vì họ chỉ có một mức giá cố định thôi. Và trong tuần cũng thế. Những chủ cơ sở mà họ kinh nghiệm hơn một tí thì họ sẽ làm được cái giá trong tuần và giá cuối tuần khác nhau. Và những chủ cơ sở mà gọi là kinh nghiệm hơn nữa thì họ sẽ tự động set giá tùy theo từng thời điểm. Cái việc đó dẫn đến là nó ok để anh có thể làm được một kênh bán hàng là cái kênh vãng lai, nhưng mà anh sẽ không thể nào thể hiện nó trên tất cả những kênh online cả, không làm kịp đâu. Thì Red Door dựa theo cái công nghệ mình có, và dựa theo cái hiểu về thị trường khách hàng, và hiểu là thí dụ 4 giờ chiều ngày hôm nay và ngày cuối tuần chắc chắn phòng sẽ lấp đầy, thì mình có một cái cơ chế gọi là dynamic pricing, để mình đảm bảo là phòng được lắp càng nhiều thì giá phòng sẽ được tăng lên, để đảm bảo là chủ cơ sở có được doanh thu tốt nhất. Tuy nhiên cái việc tăng của mình nó vẫn nằm trong cái quyền kiểm soát của cái bộ gọi là bộ đối thủ cạnh tranh. Tức là mình sẽ đảm bảo cái việc tăng của mình nó không tăng quá cái ngưỡng mà những khách hàng trong cùng khu vực họ đang mua cùng một cái sản phẩm tương tự ở chỗ khác, để mình không bị mất cái doanh thu đấy. Ngược lại, nếu cái phòng vẫn chưa được lấp đầy thì mình sẽ có được những cái phương thức để mình giảm giá hợp lý hơn, để đảm bảo nó bán được thì để phòng trống. Như vậy thì gần như là Red Door là thay mặt chủ khách sạn có thể là vận hành, operate, và gần như là cái phần sale và marketing cũng là do Red Door làm. Chính xác. Nếu mà đi sâu hơn một chút thì lúc nãy chúng ta nói bảo là vừa là thương hiệu, vừa là marketing, vừa là bán hàng, vừa là vận hành. Thế thì cái điều kiện mà chủ sở hữu có thể trở thành đối tác của Red Door là các cái điều kiện gì khi mà Vũ đến và đánh giá? Thì sẽ đánh giá dựa theo các cái tiêu chí gì? Mỗi thị trường thì khác nhau hoàn toàn. Việt Nam thì Vũ nghĩ nó rất là super hyper local vậy. Thật ra Việt Nam là một trong những thị trường mà nó rất là interesting, tại vì nó có những khu vực á, là mỗi con hẻm, mỗi khu đường là có thể khách sạn nó sát nhau. Những khách sạn giống nhau y chang, mà khách sạn chỉ khác đúng cái tên thôi. Còn phòng ốc là gần như là tiêu chuẩn giống nhau. Thì cái đấy mình lựa chọn nó không còn phải là cái chất lượng hoặc là cái vị trí nữa đâu, mà nó là cái tinh thần hợp tác của chủ cơ sở.
Thì đối với mỗi cái sự hợp tác với Red Door thì Red Door dành nhiều thời gian, thay vì cái việc mình đi mình xem xét cái cơ sở như thế nào, tốt như thế nào, thì mình dành thời gian rất nhiều với lại chủ cơ sở để hiểu rất rõ cái động lực và cái nguyên tắc kinh doanh của anh chị đó như thế nào. Anh chị có nhìn cái dài hạn hay không, hoặc là anh chị chỉ nhìn rất là ngắn hạn. Thực sự mình đều có cái giải pháp cho cả hai cách nhìn đó hết. Tuy nhiên theo đánh giá của Vũ trước đến giờ thì hầu hết những chủ cơ sở mình gặp á, họ đều có một cái nhìn rất là trung hạn đến dài hạn. Không ai in it for the short term game hết. Chỉ có quan trọng là mình có khả năng để mình xác định rõ. Họ sẽ luôn luôn nói là lợi nhuận và doanh thu, nhưng mà beyond cái lợi nhuận doanh thu đó thì mình sẽ phải hiểu được là họ sẽ muốn dùng cái tiền đó làm cái gì á. Nhiều khi có những người chủ cơ sở họ muốn có doanh thu và lợi nhuận để họ đầu tư tiếp tục, hoặc là họ tái đầu tư lại trong cơ sở đó. Hoặc là có những người chủ doanh thu, chủ cơ sở họ chỉ rất là đơn giản thôi, là tôi muốn có tiền để đảm bảo cuộc sống mình tốt hơn. Thì nếu mình understand được cái need của họ một cách rất là deep như vậy á, thì cái giải pháp của mình đưa đến họ thông thường sẽ là trung đến dài hạn. Ok. Quay trở lại cái lúc nãy là có vẻ như là trong cả cái quá trình đấy thì cái feedback từ người user, từ khách hàng nó cũng khá là quan trọng. Tuy nhiên là với quy mô 100 cái cơ sở như vậy và có thể hàng trăm cái feedback, thế thì làm sao mà mình đủ khả năng mà collect các cái feedback đấy và để cung cấp lại cho các cái chủ cơ sở? Thông thường thì mình sẽ có một cái quy trình khá là logic để mình tiếp cận cái vấn đề đấy. Đầu tiên là mình sẽ nhìn cái doanh thu khách sạn thôi. Nếu doanh thu khách sạn mà vẫn đang trên đà phát triển ngang bằng với cái mức phát triển thị trường hoặc là tốt hơn á, thì ít nhất là mình cũng không quá quan tâm lắm, tại vì họ đang làm rất tốt. Nhưng có một khách sạn mà khoảng cỡ 2 tuần gần đây họ bị giảm doanh thu, và thật sự họ cũng, tất nhiên là vì họ là đối tác rất là khăng khít với Red Door, họ sẽ luôn luôn cho Red Door biết việc đó. Thì mình ngay lập tức mình sẽ coi thử coi là nó giảm ở cái kênh nào. Thí dụ nó giảm ở cái kênh bán hàng các hàng doanh nghiệp á, thì các bạn sẽ bắt điện thoại gọi ngay là anh ơi, chị không ở, nếu có lý do gì không. Thì đó là một cái offline value mà thực sự khách sạn họ không làm được, mà Red Door phải làm giùm cho họ. Nếu mà nó xảy ra trên những cái kênh bán hàng online đó, thì mình sẽ coi thử cái rating của nó giảm như thế nào, và mình sẽ bắt đầu đi rất sâu về những comment đấy. Ví dụ như là mình có tất cả là 100 khách sạn đi, trong một thời điểm mà ngẫu nhiên nó xảy ra thì có khoảng 10 khách sạn là bị giảm doanh thu chẳng hạn đi, thì mình sẽ nhìn những khách sạn nào. Thì cái ưu tiên của Red Door sẽ là nhìn những khách sạn mà có cái sự đóng góp và hợp tác tốt đẹp nhất và lâu đời nhất với Red Door. Tại vì rõ ràng là khi mà họ hợp tác lâu Red Door, họ hiểu cái thương hiệu Red Door, họ hiểu khách hàng Red Door và họ hiểu cách vận hành Red Door đó. Mà nếu họ bị giảm doanh thu thì họ phải là cái người mình take care đầu tiên. Đó. Ok, make sense. Yeah. Nếu mà chúng ta nói về cái việc là các cái cách này thì đúng là nói về 100 cơ sở thì vẫn là mình làm được. Nhưng mà chẳng hạn bây giờ chúng ta tăng trưởng lên đến một nửa đi, ví dụ như kiểu là Indonesia làm mẫu đi. Indonesia thì bây giờ là về mặt dân số họ đang gấp 3, đúng không? Thì bây giờ coi như là họ đang có 3.000 thì Việt Nam đang là 100, mình lên đến 1.000. Nếu mà lên đến 1.000 thì đội ngũ của Vũ và Vũ có thể vẫn làm nổi những cái việc này không? Vũ không có kế hoạch để mình tăng cái số lượng nhân viên tỷ lệ thuận với cái số lượng cơ sở. Thì lúc đấy cái công nghệ bắt đầu nó được tham gia vào. Thì mình có những cái tool mình đã build trong nội bộ của mình để mình bắt đầu mình track những cái rating đó một cách rất là automatic. Cái đầu tiên là mình sẽ track được là cái rating nào bị drop, chứ mình không cần phải vào mình check trực tiếp. Cái thứ hai là mình có khả năng để mình bắt đầu có một cái social listening, để mình coi thử coi là người ta nói những cái keyword gì ở trong cái khu vực này. Bắt đầu mình sẽ nói, nếu mình pick up được một chữ liên quan tới Red Doors á, thì mình ngay lập tức đó là một cái signal của mình deep down là cái quận này nó có một cái gì đó nó khá là negative về Red Door brand, thì mình sẽ coi thử nó nằm ở đâu. Và mình sẽ đối chiếu ngược lại với cái chỗ rating được highlight đang bị giảm, thì mình sẽ deep down những cái cơ sở đấy. Đó là một cái gọi là after the fact nó xảy ra rồi, đúng không? Nhưng mà để gọi là giảm thiểu cái việc nó xảy ra đấy, thì cuối cùng vẫn phải là tiêu chuẩn hóa được cái quality, đảm bảo là người chủ cơ sở họ có một cái mindset mà họ muốn serve. Mà đấy là một cái education process mà nó cần cả hai bên phải work rất là closely với nhau. Starting with Red Door trước, đem được cái doanh thu lợi nhuận trước, thì lúc đó mình dễ nói chuyện hơn với họ về những cái gì mình muốn làm với họ. Bây giờ có thể nói câu chuyện hơi khác một chút, tại vì là nếu mà nhìn ở góc độ chủ cơ sở chẳng hạn thì có lẽ là văn hóa Việt Nam mình vẫn mình hay giấu cái việc là thu nhập mình bao nhiêu, mình kiếm được bao nhiêu tiền. Thì ở đây nếu mà như vậy thì
Có vẻ như là gần như là rất là minh bạch, và cái một doanh thu lợi nhuận của một cơ sở là bao nhiêu Red Doors sẽ biết. Nếu mà Vũ đi làm việc nói chuyện với cả các cái chủ cơ sở đấy thì liệu đây có phải là vấn đề không? Cái về liên quan đến cái việc privacy, liên quan đến cái việc thông tin nó hơi nhạy cảm. Vũ chưa bao giờ gặp một chủ cơ sở nào mà họ chia sẻ ngay lần đầu tiên hết. Nó sẽ cần một cái khoảng thời gian, tùy theo chủ cơ sở, tùy theo cái quy mô kinh doanh của họ, và tùy theo cái độ gắn kết và tin tưởng của họ nữa. Thì ít nhất cũng phải là 2 đến 3 lần thì họ bắt đầu họ cho mình biết là họ cần mình ở đâu. Thường Vũ sẽ thấy cái đầu tiên á, mà làm cho những bạn mà gọi là tiếp cận thị trường nhục chí nhất là chủ cơ sở nói rằng là chúng tôi không cần Red Door, tại vì tôi làm rất tốt. Thì nó có một vài những cái tactics mình có thể mình coi được. Các bạn sẽ phải rất cực khổ và cực kỳ sáng tạo nhé, là các bạn ngồi coi cái bài giữ xe á. Nếu mà nó đông thật. Hoặc là các bạn sẽ ngồi vào cuối tuần. Nếu mà cuối tuần đông thì ít nhất chủ cơ sở vẫn có thể tiếp tục vận hành được trong cuối tuần. Nhưng mà nếu mà cuối tuần đã vắng rồi á, thì không có lý do là trong tuần ở đông. Thì các bạn sẽ phải bằng một phương thức nào đó, thậm chí ở khách sạn để coi thử là chất lượng dịch vụ như thế nào, để có thể có được cái niềm tin. Cái bạn lễ tân hoặc là cái chú bảo vệ đó, nó rất là hyper local ở Việt Nam, để mình find out rất rõ ràng là thật sự chủ cơ sở họ có cần sự giúp đỡ của mình không. Thì nếu mình xác định là cần ấy, mà họ nói không á, thì lúc đó mình sẽ bắt đầu mình go in để mình thể hiện rất rõ ràng cái thiện chí hợp tác của mình. Thì 90% chủ cơ sở họ sẽ bắt đầu họ rất là cởi mở và họ nói là ok, anh chị thật sự cần sự giúp đỡ. Ok, rất hay, rất hay. Nếu mà bây giờ nói về, trước hết là chúng ta nói về khách hàng đi đã. Tập khách hàng của Red Doors đang hướng tới, hoặc là cái profile của khách hàng, thì là liệu mình có specific hay là mình có gọi là có cụ thể là ai, là như thế nào, là nam hay nữ, tuổi tác như thế nào, thì có thể Vũ chia sẻ thêm là cái profile là như thế nào. Về mặt tính chất thương hiệu Red Doors á, thì mình sẽ rất là appealing cho những bạn trẻ. Về mặt logic là thế, tại vì công nghệ mobile first. Nhưng mà thực tế ở Việt Nam á, thì cái độ tuổi khách hàng mà sử dụng Red Door nó hơi nhỉnh hơn một tí. Mình sẽ thấy rất ít những bạn từ 19 đến 24, 25 tuổi. Mình sẽ thấy rất nhiều những bạn từ 26 đến 40 tuổi trở đi. Tại vì một trong những cái sector mà đang phát triển rất là tốt của Red Door là khách hàng doanh nghiệp. Nếu mà họ cần phải đi công tác thì họ sẽ một trong những cái chỗ ở là cái chỗ quan trọng nhất của họ, và thông thường họ sẽ lựa chọn những cái chỗ mà với những cái vị trí gọi là gần công ty làm việc của họ. Thì Red Door mình cũng hiểu những cái nhu cầu đấy, cho nên những cái cơ sở mình tiếp cận và mình gọi là hợp tác với họ nó cũng gần những cái khu trung tâm văn phòng thương mại. Thì về mặt location là mình đã có thể win được một tí rồi. Nói cái giá trị khác nữa là thay vì một cái bạn nhân viên bạn tự túc bạn phải đi book, bạn không biết rằng là cái cơ sở này nó an toàn cỡ nào, thì nếu bạn book với một cái platform, một cái thương hiệu của Red Door thì bạn yên tâm hơn một tí. Ít nhất có chuyện xảy ra thì cũng có Red Door ở đó. Với một cái người admin trong công ty đi, thì nếu bạn phải chuẩn bị cho một cái đoàn khoảng 5 đến 10 người khách, bạn sẽ phải gọi rất nhiều khách sạn để bạn check giá, bạn kiểm tra. Bạn chỉ việc làm việc với một mình Red Door thôi. Thì bạn sẽ có rất nhiều sự lựa chọn mà bạn có thể tự động để bạn quyết định. Quyết định cuối cùng là khách hàng. Mình chỉ có cái cách thức để mình cho họ một cái lựa chọn tốt nhất thôi. Với một cái giá trị gọi là tốt nhất. Nếu mà chuyển qua về chủ khách sạn, thế thì trong cái 100 cơ sở hiện tại đang hợp tác với cả Red Doors thì Vũ có thấy cái sự khác biệt giữa cái tư duy, cái mentality, cái độ sẵn sàng và cái độ có thể trưởng thành của các chủ sở hữu nếu mà so sánh các cái thành phố khác nhau, hoặc là miền Nam, miền Bắc hay là miền Trung, thì liệu nó có những cái điểm gì nó khác biệt không? Vũ có thể khá là tự tin để nói là nó có một sự khác biệt khá là rõ ràng giữa những chủ cơ sở miền Nam và miền Bắc. Cả hai chủ cơ sở thuộc miền Nam và miền Bắc thì đều có một cái cảm nhận về thương mại rất là nhạy bén. Cả hai chủ cơ sở đều mong muốn là phát triển kinh doanh của mình hết, thì đó là chuyện hiển nhiên. Nó chỉ khác một điểm rất lớn là để khi Red Door làm việc với một chủ cơ sở ở miền Bắc á, thì cái thời gian để chủ cơ sở miền Bắc thực sự hiểu và tin tưởng vào cái thương hiệu Red Door á, nó dài hơn rất nhiều. Nó dài hơn rất nhiều. Và nhiều khi cái cảm nhận của Vũ và những bạn thị trường á, là các chủ cơ sở miền Bắc đang cố gắng để cho Red Door một cái bài toán thử nghiệm gọi là khó khăn nhất. Thì nếu mà mình vượt qua được á, thì
cái minh chứng rõ ràng là mình gắn bó với họ lâu dài hơn rất nhiều, và họ sẵn sàng để cùng đi với mình qua những cái thời điểm khó khăn nhất. 100 cái khách sạn mà đang hợp tác Red Door sau cái thời kỳ pandemic vừa qua thì phần rất lớn là chủ khách sạn ngoài cơ sở miền Bắc, hoặc là khách sạn mà có người là chủ là người Bắc, hoặc là thậm chí là người Nam nhưng mà lại có gốc người Bắc. Đó. Trước đây thì Vũ cũng là làm cho công ty nền tảng, nhưng mà nền tảng này thì nó khác nền tảng trước. Nhưng mà ở đây thì có thể là những cái bài học gì cho cá nhân Vũ mà đã học được từ khi tham gia Red Doors? Thực ra Vũ học được rất nhiều từ cả hai công ty. Vũ có thể nói rằng là ở Red Door thì nó là một trong những cái ngành kinh doanh mà Vũ nghĩ trung hòa giữa công nghệ và trung hòa giữa cái vận hành operation và trung hòa với cái việc mối quan hệ với con người có thể gọi là đầy màu sắc và phức tạp nhất từ trước đến giờ. Phức tạp hơn rất nhiều với cái công nghệ mà Vũ đã từng có kinh nghiệm. Nhưng mà nó phức tạp nhưng mà nó cũng rất là đẹp, tại vì ở đây á mình đang thực sự làm việc với một người chủ doanh nghiệp, thì cái mindset của họ là một cái sự hòa quyện giữa suy nghĩ ngắn hạn là hàng ngày tôi phải đảm bảo đủ tiền trả tiền nhân viên, nhưng mà nó cũng là một cái trung hạn hơn là làm sao để mình có thể trong vòng 6 tháng trở thành một cái thương hiệu tốt nhất ở khu vực này của mình để khách hàng đến với mình nhiều hơn. Và vì đó dẫn đến cái dài hạn là làm sao tôi có thể có được cơ sở thứ hai, thứ ba, thứ tư dưới cái thương hiệu cùng Red Door, hoặc là làm sao để tôi có thể có một cái ngành kinh doanh mà nó khá là bền vững để tôi hand over cho thế hệ thứ hai. Thì đó là cái mà chưa có trong cái công nghệ hồi trước vừa làm. Nhưng mà ở đây á, thì chủ cơ sở hầu hết họ đều có một cái mong muốn rất là rõ ràng với cái việc đó. Thì nó cho mình một cái mission và một cái sứ mệnh mà nó gọi rằng là rất là lâu dài. Như vậy thì đúng là trước đây thì nó gần như là cái human touch, gần như là không có nhiều lắm. Ở đây thì là mình hàng ngày thường xuyên đi tiếp xúc, đi nói chuyện và cũng nghe được những câu chuyện cá nhân của họ, cũng như mong muốn cá nhân của họ. Nếu mà Vũ mà nhìn vào Red Doors và nhìn vào tương lai 3 năm tới thì Vũ muốn xây dựng, cùng tay đồng hành xây dựng cái Red Doors ở Việt Nam nó sẽ trở thành như thế nào? Miro hỏi một câu rất giống như những bạn trong công ty hỏi ngày đầu tiên Vũ tham gia. Y chang thế. Thì Vũ cũng nghĩ rất là nhiều về chuyện này á. Thì cái vision của Vũ và cái sứ mệnh của Vũ nó càng lúc càng trở nên rõ ràng hơn. Và bây giờ nó đơn giản là làm sao để Red Door trở thành một cái động từ ở Việt Nam, giống như là những cái công ty công nghệ và nền tảng khác đã làm được. Không phải là vì mình sẽ dành rất nhiều tiền về marketing hoặc là làm branding đâu, nhưng mà rõ ràng là ở Việt Nam cho phân khúc 1-3 sao thì còn rất là phân mảnh, còn rất là nhiều cái sự lựa chọn cho người tiêu dùng. Mình nói là tới gần 70.000 cơ sở mà trên toàn quốc, thì rõ ràng là làm sao để người tiêu dùng họ lựa chọn cho đúng á, thì bây giờ hoàn toàn rất rõ là về giá hầu hết là thế. Nhưng mà giá không nên là cái đầu tiên, giá nên là một trong những giá trị. Thì Vũ nghĩ làm sao khi khách hàng họ book Red đó, họ cảm thấy yên tâm và minh bạch về mặt giá cả. Họ biết rằng đây là cái giá trị tốt nhất và thời điểm đó cái giá này cho được cho họ. Và cái thứ ba là họ có một cái sự yên tâm về mặt an toàn về nền tảng, tức là lỡ có chuyện gì xảy ra thì Red Door họ cũng có một cái dịch vụ 24/7 để hỗ trợ mình. Lỡ có chuyện gì xảy ra thì cái người chủ cơ sở họ biết, cũng là cái người rất là hợp tác Red Door, thì họ sẽ làm mọi cách để hỗ trợ khách hàng của mình. Thì đấy mới là cái end game của Việt Nam trong vòng 2-3 năm tới, create cái brand mà nó resonate với lại cái người tiêu dùng ở Việt Nam. Tập đối tượng của mình gần như là nó là cross Việt Nam. Và cái phân khúc mà 1-3 sao thì thật ra nó đa số là những khách sạn của gia đình, của cá nhân. Thì làm sao mà mình đưa được cái thông điệp này đến từng lấy cá nhân? Thì Vũ đã nghĩ đến chưa? Thực sự thì Vũ nghĩ đến, và thực sự cả cái đội ngũ Red Door Việt Nam và trong khu vực thì mình cũng đang từng ngày để mình tìm những cái mảnh ghép, mình ghép vào cái công thức đấy. Nhưng mà tụi Vũ có một cái nhìn rất là rõ ràng về cái đích đến cuối cùng nó sẽ là gì. Thì đích đến cuối cùng đó, ngoài cái việc là một cái thương hiệu trở thành một cái động từ mà ai cũng sẽ nhớ đến hết á, thì Vũ rất là tự tin vào cái việc là nếu chúng ta chứng minh được cái giá trị của mình một cái ngắn hạn là về mặt doanh thu,
một cách dài hạn hơn là về mặt thương hiệu riêng cho khách sạn, thay vì họ phải lẫn lộn trong hơn cả mấy chục ngàn khách sạn khác. Thì nếu họ associate mình với lại Red Door thì có một cái list của menu mà cái giá trị họ nhận được. Thì khi cái giá trị đó càng rõ ràng hơn và nó càng cô đọng hơn á, thì chủ cơ sở họ sẽ tự động lựa chọn theo từng cái tính cách của họ, đâu là cái quan trọng nhất. Thì mục tiêu Red Door làm sao để mình có thể có được cái list của những cái menu đấy, những cái món ăn để họ lựa chọn đấy, để lúc nào họ cần cái gì thì mình có cái đó cho họ. Thì lúc đấy cái việc mà gắn kết với họ nó sẽ rất là bền vững. Thật ra là Miro cũng biết Vũ cũng được cũng vài năm rồi, cũng là tham gia vào rất là nhiều các công ty khác nhau. Thế thì về mặt cá nhân nhé, thì personal target của Vũ sẽ là như thế nào? Thực ra Vũ cũng có chia sẻ cái này với rất nhiều những anh chị trong công ty của mình, right? Thì cái personal target của Vũ là với một công ty startup thì Vũ nghĩ đây sẽ là cái destination cuối cùng của Vũ. Yeah. Với Red Doors á, thì mình không phải là một công ty để mình build for as a IPO in the destination, không, mà mình muốn build nó trở thành một cái profitable business. Right. Thì đó là cái nó drive Vũ nhiều nhất. Trong tất cả những cái công ty mà Vũ đã từng làm thì rõ ràng là Vũ join in vào một vài những giai đoạn khác nhau, nhưng mà chưa công ty nào giống như Red Door cho mình một cái trải nghiệm mà nó đến từ lúc đầu tiên đến lúc cuối cùng hết. Và cái cuối cùng không phải là cái cuối cùng. Tuy nhiên mình cũng đặt ra một cái mark là 4 năm nữa thì mình sẽ muốn coi thử coi là liệu mình có muốn tiếp tục làm corporate hay không, hay là mình muốn gọi là có một cái trademark gì đó rất là rõ ràng, và đó sẽ là cái gọi là một cái milestone định hình cái career của mình. Right. Nói như vậy là có thể Vũ sẽ có một cái startup riêng của mình. Vũ thì không bao giờ never say never, right? Tuy nhiên thời điểm này thì cái tập trung của Vũ lớn nhất vẫn sẽ là làm sao để mình cùng với mọi người bắt tay. Red Door thì rất là may mắn, cái đội ngũ leadership cũng như our board investor thì cực kỳ supportive và cực kỳ hands on, cũng như là rất là on the ground với tất cả mọi người. Cho nên Vũ cảm thấy là Vũ không bao giờ feel là alone ở cái battlefield này cả. Mình có team, mình có supporter từ các cấp lãnh đạo, cho nên ngày nào cũng là một cái chiến trường, ngày nào cũng là một cái battle hết. Nhưng mà mình cảm thấy rằng mình được push rất là nhiều, push một cách gọi là constructive chứ không phải là push một cách là mình làm đi. Thì mình cảm thấy rằng là mình feel responsible Miro để mình deliver Việt Nam, để make sure là nó ở trên cái map của Southeast Asia Travel. Nếu mà trước khi mà chúng ta kết thúc thì Vũ có một thông điệp thì Vũ sẽ dùng thông điệp gì? Đây không cần liên quan đến Red Doors. Vũ hiểu. Vũ nghĩ là cho những ai mà theo đuổi một cái big dream, right? Big dream hoặc là một cái có thể nhìn là một cái crazy và impossible dream, muốn build something lasting, thì Vũ nghĩ rằng là một cái keyword Vũ có thể để lại là be resilient. Tiếng Việt mình dịch ra là nó gọi là lì lợm tí. Đấy. Thì không có cái gì nó smoothly, Vũ nghĩ vậy. Right. Mọi người làm kinh doanh nhiều cũng biết. Nhưng mà nếu mình rất là rõ về cái end goal mình là gì á, thì mình chỉ việc đảm bảo là mình tìm được những người đồng đội và đồng nghiệp của mình cùng một cái end goal đấy, và mình cùng nhau push lẫn pull họ đi chung với mình thôi. Thì Vũ nghĩ ở cái cương vị của Vũ là một trong những cái perfect opportunity để Vũ làm cái chuyện đó. Bản thân Vũ phải be resilient đã. Gặp chủ cơ sở mà họ có reject mình 10 lần thì mình cũng cố gắng gặp lại lần 11. Đấy, đó. Yeah. Ok. Rất cảm ơn Vũ đã đến chia sẻ với cả Vietcetera, và cũng là chúc cho Red Doors sẽ có một cái tương lai thành công và mang được một cái thương hiệu đến cho tất cả mọi người. Cảm ơn Miro. Thank you. Yeah. Cùng chặng đường 48 năm hình thành và phát triển, Tổng công ty Vietcetera, công ty cổ phần là nhà sản xuất vật liệu xây dựng và đầu tư kinh doanh bất động sản lớn nhất Việt Nam. Với hơn 40 đơn vị thành viên, chúng tôi tự hào là nhà cung cấp dịch vụ hàng đầu về vật liệu xây dựng, bền vững và chất lượng cao, đồng thời là nhà phát triển khu công nghiệp hàng đầu Việt Nam.